Có con chó nè, con chó tới đón nè. Rồi đi qua đi. Lạ mà. Nó cắn bây giờ, đi đi. Không, nó dễ thương mà. Wow, nguyên một bầy vịt luôn. Quá đẹp, lên đây ba ơi. Xin chào bạn. Trời ơi, cảnh thiên nhiên như vậy mới đẹp. Không biết xây cây cầu mới lên có đẹp gì không? Quá vịt đúng đấy, vịt nhiều quá vậy. Cảnh thiên nhiên như vậy mới đẹp, không biết là xây cầu mới lên có đẹp được như vậy không. Vịt nó đi kiếm ăn nguyên một ngày, giờ nó đi về rồi nè. Trời ơi, ở đây còn nhiều cây cầu nhỏ nhỏ, cầu tre bắc qua nữa, rất là đẹp luôn. Hy vọng mọi người sẽ giữ được cái cảnh đẹp thiên nhiên như thế này. Dù có một cây cầu mới lên cũng đừng có dẹp mấy cây cầu này. Nó vẫn là một cái nét đặc trưng ở miền Nam Bộ, không nơi nào có được trên thế giới, chỉ có Việt Nam thôi. Đẹp lắm.